Nếu phải chọn ra một công việc mà khiến con người mệt mỏi nhất trong suốt lịch sử thì rất nhiều nhà nghiên cứu đều đồng ý rằng đó không phải là nấu ăn, cũng không phải là quét dọn mà chính là giặt quần áo. Rất nhiều thôi chứ không phải là toàn bộ. Còn bạn nghĩ việc nào là mệt nhất? Ngày nay, việc giặt quần áo chỉ còn là thao tác, nhét quần áo vào máy, bấm nút rồi đi làm việc khác. Nhưng nếu quay ngược thời gian lại vài trăm năm trước, giặt quần áo thực sự là một cực hình kéo dài hàng giờ, thậm chí là hàng ngày. Máy giặt đã giải phóng thời gian nhiều hơn hầu hết các phát minh gia dụng khác. Theo các nghiên cứu xã hội tại Mỹ và châu Âu, trước khi máy giặt phổ biến, một gia đình trung bình phải dành từ 8 đến 12 giờ mỗi tuần chỉ để giặt giũ. Khi máy giặt trở nên phổ biến sau chiến tranh, con số này giảm xuống còn khoảng 1 đến 2 giờ mỗi tuần, chủ yếu là thời gian phân loại đồ và phơi. Tính ra mỗi hộ gia đình tiết kiệm được hơn 400 giờ lao động mỗi năm, tương đương gần 17 ngày làm việc liên tục. Một sự thật thú vị khác là khi máy giặt xuất hiện trong gia đình thì nó đã xuất hiện trước cả tủ lạnh và máy hút bụi. Tại Mỹ, máy giặt điện đã bắt đầu bán ra từ năm 1908, trong khi tủ lạnh gia dụng phải đến những năm 1920, 1930 mới phổ biến rộng rãi. Điều này cho thấy với cuộc sống thời đó, giặt giũ được xem là vấn đề cấp bách hơn cả việc bảo quản thực phẩm lâu dài. Nhưng đầu thế kỷ 20, nhiều người lo rằng máy giặt điện sẽ gây nguy hiểm, làm phụ nữ bị điện giật hoặc khiến họ lười biếng và phá vỡ nền nếp gia đình truyền thống. Thậm chí có báo chí từng cảnh báo rằng máy giặt sẽ khiến phụ nữ rảnh rỗi quá mức. Nhưng chỉ vài thập kỷ sau, chính những người phản đối này lại coi máy giặt là vật dụng không thể thiếu. Xét về quy mô, hiện nay thế giới có hơn 1,5 tỷ máy giặt đang hoạt động. Mỗi năm ngành công nghiệp máy giặt bán ra khoảng 120 cho đến 140 triệu chiếc trên toàn cầu. Riêng khu vực châu Á chiếm hơn một nửa tổng lượng tiêu thụ do dân số đông và quá trình đô thị hóa nhanh. Về tuổi thọ thì máy giặt trung bình hiện nay có thể được sử dụng từ 10 cho đến 15 năm với tần suất giặt khoảng 3 đến 5 lần mỗi tuần. Tính ra một chiếc máy giặt có thể thực hiện từ 2.000 cho đến 3.000 mẻ giặt trong vòng đời của nó, tương đương hàng chục nghìn bộ quần áo được giặt sạch mà không cần con người ra tay. Bây giờ hãy nói về lịch sử của máy giặt. Ở châu Á hay châu Âu trước cách mạng công nghiệp, chuyện giặt giũ thực sự là một trong những công việc nặng nhọc và ám ảnh nhất của đời sống thường ngày. Nó không hề gọn gàng, không hề nhanh chóng như bây giờ, mà giống như một cuộc đánh vật lặp đi lặp lại hết ngày này sang tháng khác. Việc giặt đồ thường diễn ra ở sông, suối, ao hoặc những bể nước chung của cả cộng đồng, nơi mà nhiều gia đình dùng chung một nguồn nước. Trời còn chưa kịp sáng hẳn, khi sương sớm vẫn phủ dày mặt đất, nhiều người phụ nữ đã phải dậy, nhặt những đồ bẩn của nhà lại, buộc thành từng bó lớn rồi vác ra khỏi nhà. Con đường ra bờ nước không phải lúc nào cũng gần, có nơi phải đi bộ khá xa, trơn trượt, nhất là vào mùa mưa hay mùa đông lạnh giá. Giặt ở cái vùng băng tuyết thì còn vất vả hơn nữa. Đến nơi họ bắt đầu công việc quen thuộc nhưng vô cùng mệt mỏi. Ngâm quần áo xuống nước cho mềm ra, rồi dùng tay chà sát từng tấm vải, từng ống tay áo, từng vạt quần. Những vết bẩn cứng đầu phải đập mạnh lên đá hoặc lên những tấm ván gỗ có rãnh để bong ra. Đó là thứ lao động lặp đi lặp lại, đơn điệu nhưng tiêu hao rất nhiều sức. Mùa hè thì nắng gắt, hơi nóng hắt từ mặt nước và mặt đất lên khiến người giặt mệt lả. Mồ hôi ướt sũng lưng áo, tay chân rã rời. Mùa đông còn khắc nghiệt hơn nhiều lần, bàn tay phải ngâm trong nước lạnh suốt hàng giờ, da tê dại rồi nứt nẻ, có khi rớm máu nhưng vẫn phải tiếp tục, vì không giặt thì cả nhà ngày hôm sau không có đồ sạch để mặc. Đó là chưa nói đến chuyện có xà phòng hay không. Cần đặt công việc này vào đúng bối cảnh xã hội thời xưa mới thấy hết sự vất vả của nó. Trước cách mạng công nghiệp, quần áo là tài sản quý, không phải là thứ có thể mua sắm dễ dàng. Mỗi người thường chỉ có vài bộ mặc đi mặc lại, vá chỗ này thì rách chỗ kia, dùng đến khi thật cũ mới thay. Chính vì vậy chỉ cần một bộ đồ bẩn hay chưa kịp giặt là sinh hoạt của cả gia đình đã bị đảo lộn. Trẻ em không có áo sạch để đi học hay đi làm việc. Người lớn không có đồ tử tế để ra ngoài. Giặt giũ vì thế không đơn thuần là làm việc cho sạch sẽ mà là điều kiện tối thiểu để duy trì nhịp sống hàng ngày. Cũng bởi vậy, giặt đồ không chỉ là chuyện việc nhà bình thường mà là một gánh nặng lớn về thể xác, thời gian và cả tinh thần. Công việc này gần như mặc định lại đặt lên đôi vai của những người phụ nữ, từ người mẹ, người vợ cho đến con gái lớn trong nhà. Gia đình càng đông thì số quần áo cần giặt càng nhiều, thời gian dành cho việc giặt càng dài và sự mệt mỏi cũng theo đó mà chồng chất lên. Có những ngày chỉ riêng chuyện giặt giũ đã chiếm trọn cả buổi, thậm chí cả ngày, khiến họ không còn sức lực cho những việc khác. Chính từ những buổi giặt kéo dài như vậy, khi lưng mỏi, tay đau, đầu óc mệt, trong đầu con người dần nảy ra một suy nghĩ rất giản dị nhưng cũng rất táo bạo. Liệu có cách nào để làm cho việc giặt giũ này nhẹ đi, bớt khổ hơn, để con người không phải đánh đổi quá nhiều sức lực cho công việc lặp đi lặp lại nhiều lần như vậy hay không? Máy giặt đã xuất phát từ một ý nghĩ rất đơn giản. Nếu quần áo được khuấy đảo liên tục trong nước thì con người sẽ không phải dùng tay chà sát nữa. Cuối thế kỷ 18, khi châu Âu bước vào giai đoạn tiền công nghiệp, những ý tưởng cơ giới hóa việc giặt đồ lần đầu tiên xuất hiện. Một trong những người sớm nhất nghĩ đến điều này đó là Jacob Christian Schäfer, một mục sư người Đức có niềm đam mê với cải tiến đời sống.
Ông không nghĩ đến việc tạo ra một chiếc máy phức tạp mà chỉ là cải tiến cách giặt truyền thống bằng cách cho quần áo vào một thùng gỗ, bên trong có cơ cấu khuấy để nước và vải tự chuyển động khi con người quay tay. Máy của ông không giặt sạch hoàn hảo, nhưng nó làm được một điều quan trọng, giảm bớt sức lao động. Chỉ vài năm sau đó tại Anh, Henry Sigier đã đăng ký bằng sáng chế cho một thiết bị giặt tương tự. Đây được xem là cột mốc mang tính biểu tượng bởi lần đầu tiên trong lịch sử, giặt đồ không còn được xem là công việc trời sinh ra là phải làm bằng tay, mà là thứ có thể được cải tiến bằng máy móc. Tuy nhiên, máy giặt quay tay thời kỳ này vẫn còn nhiều hạn chế. Người ta vẫn phải quay rất mệt, máy giặt giặt được ít đồ, cồng kềnh và giá thành thì lại cao. Vì vậy nó chỉ xuất hiện trong các gia đình khá giả hoặc các cơ sở giặt thuê, còn đại đa số người dân vẫn phải tiếp tục giặt bằng tay. Bước ngoặt thực sự của máy giặt chỉ đến khi điện bước vào đời sống con người. Đầu thế kỷ 20, điện ban đầu được dùng để chiếu sáng và một số thiết bị đơn giản, nhưng rất nhanh sau đó, các kỹ sư bắt đầu nghĩ đến việc gắn động cơ điện vào những công việc nặng nhọc trong gia đình. Vào năm 1908, một kỹ sư người Mỹ có tên là Fisher đã tạo ra chiếc máy giặt điện đầu tiên. Lần đầu tiên trong lịch sử, con người không cần quay tay, không cần dùng sức, chỉ cần bật máy. Động cơ điện đảm bảo toàn bộ quá trình khuấy đảo nước và quần áo. Dù còn rất thô sơ và tiềm ẩn nhiều nguy hiểm như là động cơ lộ thiên, rung mạnh hay thậm chí có nguy cơ bị điện giật, nhưng những chiếc máy giặt này đã mở ra một kỷ nguyên hoàn toàn mới. Việc giặt đồ bắt đầu rời khỏi đôi tay con người và chuyển sang cho máy móc. Trong những thập kỷ tiếp theo, đặc biệt là giai đoạn từ 1920 đến 1950, máy giặt liên tục được cải tiến, lồng giặt được bọc kín hơn, nắp bảo vệ xuất hiện, cơ chế vắt nước được bổ sung và mức độ an toàn tăng lên rõ rệt. Sau Thế chiến thứ hai, khi xã hội bước vào giai đoạn đô thị hóa mạnh mẽ, máy giặt nhanh chóng trở thành thiết bị thiết yếu trong mỗi gia đình, chứ không còn là món đồ xa xỉ. Cũng chính trong giai đoạn này, máy giặt đã âm thầm thay đổi cấu trúc xã hội. Phụ nữ không còn phải dành cả ngày chỉ để giặt đồ, họ có thời gian tham gia lao động, học tập và nghỉ ngơi nhiều hơn. Có nhà xã hội học từng nhận định rằng máy giặt có ảnh hưởng đến sự giải phóng phụ nữ còn sâu sắc hơn cả nhiều phong trào chính trị, bởi nó giải phóng thời gian và sức lực một cách trực tiếp, bền bỉ và lâu dài. Ngày nay, máy giặt đã tiến rất xa với các công nghệ như là inverter, máy giặt hơi nước, cảm biến tải trọng và trí tuệ nhân tạo. Nhưng nếu bỏ hết lớp công nghệ hiện đại đó đi, bản chất của máy giặt vẫn không đổi. Nó sinh ra không phải để phô trương kỹ thuật mà để con người sống nhẹ hơn một chút. Nó không tạo ra sự bùng nổ ồn ào như máy bay hay tàu hỏa, nhưng lại âm thầm giải phóng hàng tỷ giờ lao động trên toàn thế giới. Máy giặt là minh chứng rõ ràng nhất cho một điều rất giản dị, những phát minh vĩ đại đôi khi không đến từ tham vọng chinh phục mà đến từ sự mệt mỏi rất đời thường của con người. Và chính vì thế, dù lặng lẽ, máy giặt vẫn xứng đáng được coi là một trong những phát minh nhân văn nhất trong lịch sử. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.